Chào mừng các bạn đến với Ngôn Tình Mỗi Ngày, chúc các bạn nghe chuyện vui vẻ. Tôi đề nghị cô vẫn nên nằm viện, cô đã có dấu hiệu báo trước sinh non, nếu nhất định không ở bệnh viện thì tốt nhất phải lúc nào cũng có người bên cạnh để chăm sóc. Bác sĩ viết xuống một danh sách những việc cần chú ý, vẫn hy vọng tôi suy nghĩ một chút về việc nằm viện tĩnh dưỡng. Tôi sờ sờ bụng cười dịu dàng, lắc đầu nói, cảm ơn anh, nhưng mà hôm nay tôi nhất định phải về nhà, đêm nay là kỷ niệm 3 năm tôi kết hôn với Cố Ngôn Lẫm. Lần này hắn đã đi công tác 3 tháng, thật vất vả mới có thể trở về một lần, tôi nôn nóng muốn nói cho hắn biết rằng tôi đã mang thai. Tôi cẩn thận mà cầm thuốc về nhà, chờ mong buổi tối hắn trở về, khi biết mình phải làm cha thì sẽ có cái biểu cảm gì. Chạng vạng, điện thoại Ngôn Lẫm vẫn luôn không kết nối được. Tôi có chút căng thẳng, khiến cho bụng dưới hơi đau. Sau khi hít sâu để tốt hơn một chút và do dự một lúc lâu thì tôi vẫn quyết định gọi điện thoại cho Trình Kiêu. Alo, Trình Kiêu, là tôi muốn hỏi. Bùng một tiếng trầm vang, giống như là thứ gì đó nổ tung ở đầu bên kia của điện thoại. Tiếp theo là âm thanh chúc mừng truyền đến từ phía xa. Trình Kiêu cười 2 tiếng rồi nói, chị dâu, chị gọi điện tới là để chúc mừng Vân Yên à. Hôm nay anh Lẫm đánh trận kiện tụng này thật là hay. Trực tiếp làm tên khốn kia tay không rời nhà. Trong lòng tôi đột nhiên nhảy dựng, Vân Yên, là Vân Yên, mối tình đầu của Cố Ngôn Lẫm sao? Không phải Ngôn Lẫm đi công tác sao? Tôi nhỏ giọng hỏi, cảm giác đau đớn ở bụng dưới càng thêm rõ ràng. Bên kia không nghĩ nhiều, nói, đúng vậy, suốt 3 tháng đấy, vì chuyện này của Vân Yên mà anh Lẫm đã không ngủ vài đêm rồi, cuối cùng thì đã thành công rồi. Tôi im lặng một lát, tim đập càng nhanh, giống như không có việc gì mà lại hỏi, các anh đang ở thành phố A sao? Không, đang ở quận Giang mà. Lại là một tiếng trầm vang, lần này là ở bên tai tôi. Tia chớp chớp nhoáng, bên ngoài lập tức mưa to. Tôi bị hoảng sợ, không cẩn thận ấn ngắt điện thoại. Đột nhiên yên tĩnh làm cho cuộc đối thoại vừa rồi có vẻ không chân thật. 3 tháng, quận Giang, là nơi của văn phòng luật sư của Cố Ngôn Lẫm chỉ cách nhà có 5 km. Hắn đều không trở về nhà đến một lần. Ngực tôi có chút buồn rầu, chắc là do mưa to làm trong phòng trở nên buồn đi không ít. Nhìn di động thì thấy bây giờ là 9 giờ 40 phút, cô mím môi không biết có nên gọi điện thoại qua đó nữa hay không. Cũng may vài phút sau, Cố Ngôn Lẫm gọi đến cho tôi. Alo, Ngôn Lẫm, đêm nay anh có thể về sớm một chút hay không? Tôi nhận điện thoại rồi sốt ruột mà mở miệng, bên kia lại giống như không nghe thấy. Sau một lúc lâu, một tiếng cười khẽ vang lên, tiếp theo là một giọng nữ vừa quen thuộc lại xa lạ. Tôi không uống được rượu nên A Ngôn đang làm nước chanh giúp tôi, vừa rồi Trình Kiêu nói cô gọi điện thoại tìm anh ấy, nhưng di động của anh ấy đang ở chỗ tôi. Chỉ nói mấy câu mà câu nào cũng là trọng điểm. Trái tim tôi giống như bị người mạnh mẽ bóp chặt ở trong tay, dường như có chút không thở nổi. Cô có thể để cho Ngôn Lẫm nhận điện thoại một chút được không? Ừ, cô đợi chút. Kỳ Vân Yên cũng không khó xử tôi về vấn đề này, hoặc là nói, cô ta cảm thấy là vốn dĩ không cần thiết. Sau vài âm thanh ồn ào ngắn ngủi, giọng nói hơi mang theo men say của Cố Ngôn Lẫm vang lên. Làm sao vậy? Đói bụng sao? Dạ dày của em không tốt mà còn muộn như vậy rồi mà cũng không ăn, lại trẻ con rồi, anh nấu cháo đấy, em nếm thử một chút xem. Giọng nói vừa chiều chuộng vừa lo lắng mà từ trước tới nay tôi chưa từng nghe qua. Cháo trắng sao? Kỳ Vân Yên không lập tức đưa điện thoại, mà rất tự nhiên trả lời một câu. Có đường, em kén chọn như vậy, anh nào dám nấu cháo trắng cho em. Tôi nghe thấy Cố Ngôn Lẫm cười một tiếng, trên gương chiếu cách đó không xa hiện ra vẻ mặt của tôi trắng đến mức không còn chút hồng hào nào. À đúng rồi, Nam Âm gọi điện thoại cho anh. Đây. Sau khi nói xong câu này, Kỳ Vân Yên lại nói hắn nhận điện thoại đi, cô ta qua bên kia ăn. Như là cho phép, lại như là nhắc nhở. Sau một lúc im lặng ngắn ngủi, Cố Ngôn Lẫm alo một tiếng. Tôi siết chặt di động, đầu ngón tay có chút trắng bệch. Ngôn Lẫm, đêm nay anh có thể trở về sớm một chút hay không? Có khả năng đêm nay không trở về được, Vân Yên vừa ly hôn nên tâm trạng không tốt, bọn anh đang ở cùng cô ấy. Hắn từ chối dứt khoát lại trực tiếp, sau khi nói xong dường như sợ tôi nghĩ nhiều, lại bỏ thêm một câu. Mọi người ở cùng nhau, Âm, em hiểu chuyện nhất, ngoan, ngày mai anh sẽ trở về. Nhưng mà, em không tin anh sao? Không phải, em. Vậy ngoan ngoãn nghe lời, bên ngoài đang mưa to, em cũng không muốn anh dầm mưa lái xe phải không? Như thế không an toàn. Em khóa kỹ cửa rồi đi ngủ sớm một chút, ngày mai anh sẽ trở về. Tôi biết, cho dù tôi lại nói như thế nào thì đêm nay hắn cũng đều không trở lại. Sau khi nói xong thì bên kia ngắt điện thoại. Quá buồn, buồn đến mức tôi không thở nổi. Tôi bước chân dồn dập đi về phía ban công, có ý muốn hít thở một chút không khí trong lành. Mưa to lọt vào theo cửa sổ, trên mặt đất ban công tích một tầng hơi nước. Chờ đến khi tôi nhận ra thì tôi đã ngã thật mạnh ở trên mặt đất.
Tôi theo bản năng mà che chở bụng nhưng lại vẫn có thể cảm giác được từng cơn đau đớn kịch liệt, đau đến mức trước mắt tôi tối sầm, vốn dĩ không thể đứng dậy nổi. Mưa vẫn còn rơi, tôi không nhịn được mà bật khóc. Một dòng nước ấm áp chảy ra từ giữa hai chân, màu đỏ tươi của máu như cuốn theo một sinh mệnh rời đi. Bảo Bảo, con của mẹ, Ngôn Lẫm, đau quá, em đau quá. Tôi sờ đến di động rồi gọi điện cho hắn, sau đó nói lung tung. Nhưng vốn dĩ điện thoại vẫn chưa hề được kết nối, chờ đến khi tôi lại gọi lại, di động của hắn đã tắt máy. Trước khi ngất đi tôi đã kịp gọi cho cấp cứu bác sĩ, cứu cứu con tôi, cầu xin bác sĩ. Tôi lôi kéo tay bác sĩ khóc lóc cầu xin, vẫn là vị bác sĩ của buổi chiều nay. Sắc mặt anh khó coi, dường như không nghĩ tới lại sẽ nhìn thấy tôi nhanh như vậy. Không được lộn xộn, sao lại thành như vậy, người nhà cô đâu? Không phải đã nói khi trở về phải tĩnh dưỡng cẩn thận hay sao? Anh chất vấn làm tôi càng khó chịu, không nhịn được mà khóc càng to hơn. Dường như tiếng khóc thê lương làm anh có chút luống cuống chân tay, anh thở dài một hơi an ủi, được rồi, không khóc nữa, lại khóc nữa thì sẽ ngất đi đấy. Trước mắt tôi là một mảnh mơ hồ, vẫn gắt gao túm lấy anh không buông, vẫn luôn lặp lại, cầu xin anh cứu cứu con tôi. Chờ đến khi tôi tỉnh lại, đã là buổi chiều ngày hôm sau. Sắc mặt Cố Ngôn Lẫm tái nhợt đang ngồi ở bên cạnh, dùng sức mà nắm tay của tôi, như là sống sót sau tai nạn. Em tỉnh rồi. Bác sĩ, vợ tôi tỉnh rồi. Hắn nhìn thấy tôi mở mắt, vui mừng đến thiếu chút nữa té ngã, không ngừng ấn chuông gọi, rất nhanh vị bác sĩ của ngày hôm qua cùng mấy hộ sĩ đi vào. Bác sĩ, vợ tôi thế nào rồi? Trên mặt Cố Ngôn Lẫm lo lắng làm tôi cảm thấy có chút không yên. Tôi vươn tay ra, Ngôn Lẫm, con tôi đâu? Hắn lập tức đứng thẳng bất động tại chỗ, không dám nhìn thẳng vào tôi. Thấy hắn không đáp, tôi khàn khàn giọng hỏi, bác sĩ, con tôi đâu? Con tôi có khỏe không? Vị bác sĩ kia cau mày lại, liếc mắt nhìn Cố Ngôn Lẫm một cái thật sâu sau đó mới mở miệng, đứa bé không giữ được. Vốn dĩ 3 tháng đầu khi mang thai chính là thời kỳ quan sát quan trọng, cô lại có dấu hiệu báo trước sinh non. Trong lòng tôi nổ tung như là bị đào đi một khối. Đau đến nỗi tôi không nói nổi lên lời, chỉ có thể nhìn hư vô vào chỗ trống, không khống chế được mà chảy nước mắt. Bác sĩ thấy tôi như vậy thì mày càng nhíu chặt, sau một lúc lâu mới nói, đừng khổ sở, cô còn trẻ, về sau còn sẽ có. Tôi nghe không vào, nhưng mà dường như lại thấy được dáng vẻ Cố Ngôn Lẫm nhẹ nhàng thở ra. A Ngôn, Nam Âm thế nào? Đã khá hơn chút nào chưa? Em mua cháo rồi, cùng nhau ăn đi. Khi tôi đang tràn ngập tuyệt vọng ở trong phòng bệnh, Kỷ Vân Yên xách theo cặp lồng đi vào, trên người cô ta là áo khoác tây trang của Cố Ngôn Lẫm, trên tóc vẫn có vài chỗ dính nước mưa. Lúc này tôi mới cảm giác được một trận lạnh lẽo, nghĩ đến ngày hôm qua mưa to vẫn luôn rơi đến hiện tại. Thời tiết đều trở lên lạnh, nhưng cháo lại vẫn nóng. Tôi giống như phát điên mà hất toàn bộ những thứ có thể hất được ra ngoài, vừa hất vừa gào lên, đi ra ngoài, đều cút ra ngoài cho tôi. Cút đi. Trên mặt Kỷ Vân Yên hiện lên một tia xấu hổ, mím môi buông đồ xuống rồi xoay người muốn rời đi. Trong lòng cô ta quá hiểu rõ tôi tức giận, tôi oán hận, tôi tuyệt vọng là đến từ nơi nào. Được rồi, Vân Yên có lòng tốt đến đây thăm em, đứa bé không còn bọn anh cũng đều rất khổ sở, nhưng em cũng không thể giận chó đánh mèo đừng. Tôi ngẩng đầu nhìn thoáng qua Cố Ngôn Lẫm, cho tàn trong mắt làm hắn ngậm miệng. Nếu tôi đê sức đã đứng lên tát cho hắn một cái rồi. Tôi lạnh mặt bọn anh sao? Là anh cùng Kỷ Vân Yên sao? Con của chúng ta không còn, cô ta cũng sẽ khổ sở sao? Câu hỏi của tôi làm Cố Ngôn Lẫm không biết trả lời như thế nào. Hắn hơi mang xin lỗi mà nhìn thoáng qua Kỷ Vân Yên, dường như là đang xin lỗi thay cho tôi không hiểu chuyện. Anh nói anh đi công tác 3 tháng, thật ra đều ở quận Giang đúng không? Tôi không muốn hỏi cái vấn đề này ở ngay lúc này, nhưng tôi không nhịn được. Con của tôi không còn, tôi muốn hỏi Cố Ngôn Lẫm một chút, rằng hắn có đau hay không? Là do anh sợ em nghĩ nhiều. Hơn nữa, em cũng không nói chuyện em mang thai với anh nên anh không biết. Nước mắt tôi không kìm được mà rơi xuống dọc theo gương mặt. Đúng vậy, tôi chưa nói, hắn không biết, cho nên không thể trách hắn ư. Nực cười, khi tôi gọi anh có cho tôi kịp nói câu nào không? Tôi nhắm mắt lại, trong lời nói lộ ra vẻ chán ghét. Đi ra ngoài. Em, đi ra ngoài. Cố Ngôn Lẫm đâu thể chịu nổi thái độ của tôi như vậy, đặc biệt là ở trước mặt Kỷ Vân Yên, hắn do dự cùng lắm chỉ một giây là đã bực bội. Được rồi, em không muốn nhìn thấy anh thì anh đi. Tôi im lặng, không chịu mở mắt nhìn xem. Là tôi quá ngu, cho rằng tình yêu có thể thay đổi tất cả. Cho cô, đột nhiên có người đặt vào trong lòng bàn tay tôi một thứ gì đó cứng cứng, tôi mở mắt ra nhìn thấy bác sĩ vẫn còn đứng tại chỗ. Không còn thấy bất kỳ một người hộ lý nào, có thể là nghe theo ý của anh bảo đi theo Cố Ngôn Lẫm ra ngoài. Tôi mở bàn tay ra, là một viên đường. Cô khóc quá nhiều thì dễ dàng mất nước,
ăn trước một viên đường rồi lại uống nước sẽ thoải mái hơn một chút. Tôi im lặng không biết nên trả lời như thế nào, sau một lúc lâu mới khàn khàn nói, cảm ơn anh, bác sĩ, tôi ở một mình một lát. Anh một tiếng rồi mở tivi ra, sau đó đi lấy 2 ly nước ấm. Tiếp theo lại mở đèn lên để lấp đầy toàn bộ không gian rồi sau đó gật gật đầu. Như là đã hoàn thành mọi nhiệm vụ. Tôi há miệng thở dốc như muốn nói chút gì đó, nhưng mà quá mệt mỏi nên một câu cũng đều nói không nên lời. Anh hơi hơi ngẩng đầu tỏ vẻ đã biết, kéo mảnh ở phía bên tôi lên sau đó thấp giọng nói, hiện tại cô chỉ có một mình, nhưng mà có thể gọi tôi bất cứ lúc nào. Không biết là do khóc đến mệt hay là đau đến mệt, tôi mơ mơ màng màng mà ngủ mất. Khi tỉnh lại thì bên ngoài đã tối đen như mực, ngọn đèn ngủ nhỏ mờ nhạt chiếu vào bốn phía của giường bệnh, lộ ra một chút ấm áp. Tôi lấy di động ra nhìn, không có tin nhắn của Cố Ngôn Lẫm, nhưng lại có mấy cuộc điện thoại do Kỷ Vân Yên gọi đến. Thấy tôi không nhận nên gửi riêng một tin nhắn đến đây. Nam âm, cô đừng hiểu lầm, A Ngôn chỉ đang giúp tôi vụ kiện ly dị mà thôi. Anh ấy yêu cô mà, nếu không thì hai người cũng sẽ không kết hôn, đúng không? Hay cho một từ A Ngôn, hay cho một câu hắn yêu tôi. Dùng hôn nhân để chứng minh quan hệ của chúng tôi, dường như là đang ép tôi thừa nhận, ngoài hôn nhân ra tôi chỉ có 2 bàn tay trắng. Đúng vậy, Cố Ngôn Lẫm yêu tôi hay không, tôi không biết sao. Vì sao chúng tôi lại kết hôn, lòng tôi không rõ sao. Nếu năm ấy, không phải do tấm thiệp mời màu đỏ của Kỷ Vân Yên vượt biển mà đến, thì có lẽ Cố Ngôn Lẫm cũng không cầu hôn tôi. Không biết nên hình dung cái loại đau đớn này như thế nào, không phải nỗi đau thể xác mà có thể dễ dàng biến mất. Mà dưới đáy lòng nhanh chóng lan tràn ra tuyệt vọng cùng đau khổ, sau khi lan rộng ra toàn thân thì chặt chẽ chiếm cứ ở trong đầu, không chấp nhận được tôi tiếp tục suy nghĩ. Chỉ có thể ném điện thoại sang một bên, vùi mặt thật sâu vào gối đầu, sau đó không khống chế được nỗi đau mà khóc thành tiếng. Nhưng mặc dù là như vậy, tôi vẫn còn đang suy nghĩ, nếu tôi không gọi cuộc điện thoại kia thì tốt rồi. Đứa bé của tôi vẫn còn, có phải tôi và hắn đã không như bây giờ, thậm chí tôi còn thấy trong mắt hắn không phải là đau lòng mà là sự nhẹ nhõm. Cô Nam, làm xong thủ tục là có thể xuất viện, sau này phải chăm sóc cơ thể thật tốt nhé. Tôi ở bệnh viện khoảng nửa tháng, trong lúc đó Cố Ngôn Lẫm cũng chưa hề tới một lần, tin nhắn điện thoại hay đôi câu vài lời. Cái gì cũng đều không có. Khi tôi đang xử lý thủ tục thì Tô Cảnh Bình đi từ xa tới. Thế nào, mấy ngày nay cảm giác khá hơn chút nào không? Anh đứng ở bên cạnh tôi, bàn tay gõ gõ lên mặt bàn, trên người còn có mùi nước sát trùng rất nồng, như là vừa mới làm xong một cuộc phẫu thuật. Tôi cười cười nói, khá hơn nhiều, cảm ơn anh. Không cần cảm ơn, trở về tĩnh dưỡng cho tốt, có chuyện gì thì kịp thời tới bệnh viện, tôi bận một chút nên đi trước. Anh thấy trạng thái của tôi không tồi, gật gật đầu dặn dò vài câu rồi đi. Tôi cầm lấy đồ đạc của mình, sau khi do dự một lúc lâu, vẫn là nhỏ giọng mà mở miệng hỏi, cái kia, tôi muốn hỏi số điện thoại của bác sĩ Tô một chút. Nói xong lúc sau dường như cảm thấy có chút đường đột, nếu không tiện nói thì cũng không sao. Tiện mà cô y tá lên tiếng, lúc trước bác sĩ Tô đã nói qua nếu cô muốn số điện thoại của anh ấy thì bảo chúng tôi đưa cho cô. Vừa rồi bác sĩ Tô đến đây tôi còn tưởng rằng cô đã có rồi cơ. Đây nhé. Cô y tá không do dự chút nào, rút ra một tờ giấy ghi chép rồi đưa tới, nói xong còn bỏ thêm một câu, tự tay bác sĩ Tô viết đấy. Tôi vươn tay ra nhận, có chút kinh ngạc lại không quá kinh ngạc, mấy ngày nằm viện này, tôi đã sớm nhớ tới anh là ai. Nhưng mà, tôi từ từ thở ra một hơi dài, nói lời cảm ơn rồi sau đó nhét tờ giấy ghi chú vào trong túi rồi xoay người rời đi. Một đường thông thuận, khoảng hơn nửa giờ đã về đến nhà. Trong phòng sạch sẽ hơn nhiều so với trong suy nghĩ của tôi, tùy tay sờ soạng một vệt dài mà cũng không thấy một hạt bụi nào. Lòng tôi thoáng vừa động, còn không đợi nhận ra đã mở cửa tủ lạnh ra. Quả nhiên, đồ ăn được làm tối hôm đó đã không thấy, thay vào đó chính là một vài rau dưa trái cây tươi mới. Hương đào nồng đậm bay ra, 2 quả đào hồng nhuận thơm ngọt được đặt gọn gàng. Bên cạnh còn có một hộp nho chưa mở, phía sau đặt rau dưa, nhìn trông rất xanh mượt tươi ngon. Tôi nhíu mày, từ bao giờ anh ta chu đáo nhớ đến sở thích của tôi, anh ta làm vậy để xin lỗi ư? Tôi nhìn thời gian một chút, giờ mới hơn 11 giờ, còn chưa tới thời gian ăn cơm trưa. Từ cơ quan mà lái xe trở về thì cũng không hết đến 10 phút, nếu giữa trưa hắn phải về để nghỉ ngơi thì lúc này có thể là đang ở trên đường. Tôi vươn tay đi lấy những rau dưa đó, đầu óc còn nhanh hơn trái tim, chưa đến vài giây đã nghĩ tới những món ăn phối hợp chay mặn đầy màu sắc. Rau muống xào thịt bò, cà tím xào thịt vụn, ớt xanh xào trứng lại thêm canh mướp hương nấm bào ngư. Đều là những món mà Cố Ngôn Lẫm thích ăn, tôi giật mình thói quen quả là đáng sợ. Vừa mới chuẩn bị xong đồ ăn, ngoài cửa đã truyền đến âm thanh mở cửa của khóa điện tử, tôi lập tức xoay người. Ngôn Lẫm, anh trở về. Một câu còn chưa nói xong thì cửa đã mở rồi. Đầu tiên là nhìn thấy Cố Ngôn Lẫm, trên mặt hắn đầy ý cười cùng dịu dàng,
trên tay cầm theo hai túi đồ rất to, trên vai còn treo một cái túi màu nhạt của phụ nữ. Không biết có phải đồ vật có chút nặng khiến cho hắn phải khom lưng một chút hay không, mà nhìn qua thấy hắn hơi cúi đầu, thậm chí dường như là có vài phần lấy lòng. Anh nếm thử xem, thật sự rất chua. Tiếp theo là giọng nói của Kỷ Vân Yên vang lên, rõ ràng có âm thanh phát ra, nhưng truyền vào trong tai tôi lại phập phồng không rõ. Bước chân của tôi dừng lại, bởi vì quá gấp mà suýt nữa đã không đứng vững mà té ngã ra ngoài. Cây hồ lô đường đỏ rực đã bị cắn mấy miếng, chính là đang để ở bên miệng Cố Ngôn Lẫm chờ hắn há mồm ra ăn. Trên tay Kỷ Vân Yên không có gì, chỉ cầm một cây hồ lô đường. Không cần nghĩ cũng biết, Cố Ngôn Lẫm thương xót cô ta bị mệt. Đã lỗi thời nhưng trong đầu tôi vẫn là xuất hiện câu nói cưng như cưng trứng, hứng như hứng hoa. Hai người nhìn thấy tôi mà có phản ứng hoàn toàn khác nhau. Kỷ Vân Yên kinh ngạc vài giây rồi nhanh chóng thu hồi tay lại. Mà vẻ dịu dàng trên mặt Cố Ngôn Lẫm biến mất nhanh như thủy triều, thay vào đó chính là sự bực bội. Hắn nhìn về phía tôi, thân thể lại không tự giác mà che chắn cho Kỷ Vân Yên. Như là sợ tôi sẽ giống như ngày đó, đột nhiên tức giận mà làm chút gì đó với cô ta. Tôi không khống chế được mà run lên, nước mắt như lập tức rơi xuống. Trong lòng đau đớn còn hơn cả khi mới biết đứa bé trong bụng đã không còn. Đáng ra tôi nên biết từ sớm, làm sao Cố Ngôn Lẫm có thể sẽ để ý khi nào tôi trở về. Lại làm sao có thể sẽ chuẩn bị tốt hết tất cả mọi thứ chỉ vì muốn tôi tha thứ cho hắn. Vốn dĩ người ta không hề cảm thấy mình có gì sai. Chính phút giây đó, tôi vô cùng ghê tởm bản thân mình, cũng đột nhiên sinh ra vài phần tức hận. Từng âm thanh vang vọng ở trong đầu, nam âm, mày ngu ngốc như vậy sao, cứ phải khăng khăng bắt lấy Cố Ngôn Lẫm không bỏ. Lại cứ khăng khăng yêu hắn đến không muốn sống, không biết xấu hổ. Tại sao năm đó lại mù quáng mà yêu một kẻ chẳng ra gì như thế? Em đã trở lại rồi à, thân thể khá hơn chút nào không? Bác sĩ nói như thế nào? Vài giây sau, dường như Cố Ngôn Lẫm cảm thấy cứ như vậy sẽ làm Kỷ Vân Yên cảm thấy xấu hổ. Anh ta vội vàng lên tiếng, tùy ý nói vài câu với tôi rồi mang theo cô ta đi vào trong. Giống như hai người bọn họ mới là chủ nhân của ngôi nhà này, còn tôi chỉ là tới ở nhờ. Không biết vì sao một giây này tôi rất muốn cười, hơn nữa đúng thật tôi đã cười ra tiếng. Cố Ngôn Lẫm, hóa ra trong khoảng thời gian tôi nằm viện anh ta không những không thấy day dứt mà thậm chí còn vui vẻ chăm sóc cẩn thận tỉ mỉ cho nữ thần mà anh muốn có, nhưng không có được ở trong chính căn nhà tân hôn của chúng ta sao? Cô ta ly hôn rồi, chắc là anh rất vui vẻ đến nỗi đứa con của anh không còn thì anh cũng chẳng có cảm giác gì, anh có phải là người hay không? Tôi đem trọng âm dừng ở trên ngôi nhà tân hôn, nữ thần, đứa con. Một câu cuối cùng nặng nề đến mức như xé toạc miệng vết thương khiến máu chảy đầm đìa. Tôi không muốn hỏi lại Cố Ngôn Lẫm có đau hay không, tôi chỉ rất muốn biết. Có dạng đàn ông nào, hoặc là nói có người nào sẽ vì cái gọi là tình yêu. Vì bản thân không chiếm được Bạch Nguyệt Quang nốt chu sa, mà đến đứa con của mình cũng không quan tâm. Có phải thật sự giống như trong tiểu thuyết đã viết, yêu một người thì sẽ yêu tất cả mọi thứ của cô ta. Mà người không yêu thì cho dù có mối quan hệ đến không thể tách rời với mình thì cũng có thể thờ ơ. Cố Ngôn Lẫm bị tôi nói đến sắc mặt thay đổi, lập tức ném đồ vật xuống mặt đất rồi bày sắc mặt cho tôi xem. Em nói hư nói vượn cái gì thế, nam âm, anh vẫn luôn cho rằng em là người hiểu chuyện dịu dàng, không nghĩ tới em nói chuyện lại ác độc như vậy. Đứa bé bị sảy mất là do anh hy vọng sao? Tại sao em không nói là do mình không cẩn thận? Một câu đâm vào nơi đau nhất trong trái tim của tôi, đúng là luật sư lớn có khác, biết nói cái gì sẽ làm đối phương đau đớn muốn chết. Tôi nhìn thẳng vào hắn, không cần nghĩ cũng biết như là ác quỷ đòi mạng. Cố Ngôn Lẫm rũ mắt xuống không dám đối diện với tôi, như là nói cho hết lời rồi mới biết hối hận. Cố Ngôn Lẫm, anh thật sự không phải người. Có thể không nghĩ tới tôi sẽ tiếp tục mắng, trong ánh mắt Cố Ngôn Lẫm có thêm vài phần chán ghét rồi lập tức trả lời. Còn không phải là em muốn khiến cho anh áy náy, như bây giờ em vừa lòng chưa? Quả thật buồn cười, hóa ra là chỉ như vậy là tôi đã vừa lòng. Tôi lắc đầu rồi dùng câu nói ác độc nhất để nói hắn, khi mở cửa vừa rồi, trông anh thật sự giống như một con chó mặt sệ. Kỷ Vân Yên vẫy tay thì tới, xua tay thì đi. Cố Ngôn Lẫm mở to hai mắt nhìn, trên mặt viết cô điên rồi sao như không thể tin nổi. Một tia sung sướng bốc lên, đúng vậy, dựa vào cái gì mà chỉ có một mình tôi đau đến sắp chết, như thế thì không công bằng, không phải sao? Trước khi hắn mở miệng, tôi lại cướp nói, anh thật sự là rất buồn cười, bị người vứt bỏ còn mặt dày mày dạn mà đi lên, anh dựa vào cái gì mà xem thường tôi, không phải anh cũng là như vậy sao? Những lời này hoàn toàn đốt cháy Cố Ngôn Lẫm, lòng tự trọng được duy trì cho tới nay của hắn bị tôi lột ra rồi dẫm lên trên mặt đất. Đủ rồi, lúc trước tôi không nên kết hôn với cô, đứa nhỏ này không còn có lẽ chính là báo ứng. Tôi đứng ở tại chỗ, một cơn lạnh lẽo dâng lên từ trong lòng, là tôi cố ý chọc giận hắn, muốn cho hắn cũng nếm thử cảm giác tức giận và đau khổ. Nhưng hắn ngàn không nên vạn không nên,
không nên nói đứa bé của tôi không còn là báo ứng. Sau khi hít mấy cái thật sâu, tôi nhanh chóng xoay người lấy con dao gọt hoa quả ở trên kệ. Cố Ngôn Lẫm, cái gì là báo ứng, lúc này mới là báo ứng. Tôi đột nhiên tiến lên, có ý muốn dùng một dao đâm chết hắn. Kỳ Vân Yên hét lên một tiếng rồi bị tôi trực tiếp đẩy ra, sau đó lưỡi dao dừng ở trước mắt hắn. Lúc này, trong mắt tôi chỉ có một khuôn mặt đang vô cùng kinh hoàng và sợ hãi. Đột nhiên, tôi cảm thấy hắn thật xấu xí, cũng chỉ là một kẻ thất bại có vẻ đáng thương, yêu mà không được, nhát gan co rúm, sợ bản thân bị vứt bỏ mà thôi. Nếu năm ấy hắn nhận được thiệp mời rồi trực tiếp ngồi máy bay qua đó cướp hôn, hoặc là vào lúc Kỳ Vân Yên chưa đi thì giữ cô ta lại. Lại hoặc là không kết hôn với tôi, không xem tình yêu của tôi đối với hắn như cọng rơm cứu mạng. Cuối cùng, túm chặt lấy tôi không buông không bỏ để tôi kéo hắn lên bờ. Thì giờ phút này sẽ không có nhiều đau khổ như vậy. Quả thật tôi đã yêu phải một con sói mắt trắng. Giữa hai chúng tôi, rõ ràng là hắn cần tôi nhiều hơn. Trong phút chốc, trời đất như bừng sáng. Một tiếng leng keng vang lên, con dao trên tay tôi rơi xuống, tôi nhìn Cố Ngôn Lẫm sợ hãi tới mức mặt trắng bệch, rồi nở nụ cười. Tôi nói anh giống như một con chó, anh bây giờ càng làm cho người khác ghê tởm. Sau khi nói xong, tôi quay đầu nhìn về phía Kỳ Vân Yên, rác rưởi mà thôi, nếu cô muốn thì cô cầm đi đi, tôi không cần. Lúc đầu Cố Ngôn Lẫm bị dọa đến đứng không vững, đợi đến khi nghe thấy lời tôi nói thì sắc mặt trở nên cực kỳ khó coi, cô muốn ly hôn với tôi ư? Tôi nhướng mày, đúng vậy, không được sao? Đột nhiên trong lòng hiện lên một chút ghê tởm, tôi đoán không sai. Nếu nói Cố Ngôn Lẫm yêu Kỳ Vân Yên rất nhiều thì không đến mức đó, nhưng mà chắc chắn Kỳ Vân Yên như vết đao được khắc sâu trong lòng hắn đến không phai được. Không vì cái gì, mà chỉ là bởi vì không có được. Nhưng chỉ cần bản thân tôi có một nửa ý nghĩ muốn vứt bỏ hắn, thì Cố Ngôn Lẫm ngay lập tức không chịu nổi. Hắn có bệnh, là bệnh không chịu được khi bị vứt bỏ. Rốt cuộc là cô có ý gì? Hắn không phải là nghe không hiểu, mà là không muốn tiếp thu việc tôi đề nghị ly hôn trước. Chắc là hắn nghĩ khi đưa ra đề nghị ly hôn, tôi sẽ đau khổ cầu xin, tốt nhất là phải hèn mọn đến mức hắn nói gì thì tôi phải nghe cái đó, như vậy mới đúng. Con người này quá tham lam. Tôi khẽ cười nói, có ý gì thì anh nghe không hiểu sao? Tôi nói, tôi không cần anh, tôi sẽ ly hôn với anh, 10 giờ sáng ngày mai gặp nhau tại cục dân chính, còn bây giờ mời anh cút ra khỏi nhà tôi. Nam Âm, cô đừng xúc động. Kỳ Vân Yên mở miệng nói, thật đúng là gãi đúng chỗ ngứa. Tôi quay đầu, cô cũng cút đi. Cố Ngôn Lẫm đứng bất động, một lát sau mới mở miệng nói. Nghe giọng hắn cũng không biết là vui hay buồn, Vân Yên là khách của tôi. Đây cũng không phải là nhà của một mình cô, tôi cũng là. Anh sai rồi, căn nhà này là tài sản trước hôn nhân của tôi nghĩ anh đã quên mất rồi, trước khi gả cho anh, thu nhập của hai người cộng lại. Tôi cướp lấy lời định nói của Cố Ngôn Lẫm rồi liếc mắt nhìn Kỳ Vân Yên đang đứng thừa thãi ở chỗ này. Tôi coi thường rồi nhẹ nhàng nói tiếp một câu, còn không bằng thu nhập của tôi kiếm được. Cô ta kinh ngạc một giây, biểu cảm có chút không được tự nhiên. Bỗng chốc ở một giây này tôi đoán được, Kỳ Vân Yên không hề yêu Cố Ngôn Lẫm dù chỉ là một chút. Cô ta cũng sẽ không ở bên cạnh Cố Ngôn Lẫm, bởi vì lúc trước cô ta vứt bỏ Cố Ngôn Lẫm, chính là do hắn quá mức có tài nhưng thành đạt muộn. Nếu không phải tôi có mối quan hệ cùng tài nguyên thì đừng nói là văn phòng, sợ rằng ngay cả việc nuôi sống bản thân của hắn cũng rất khó. Chỉ có riêng Cố Ngôn Lẫm vẫn nghĩ rằng bản thân là miếng bánh ngọt bị người tranh cướp ở giữa ngàn người. Tất cả đều là sự thật, giống như mấy năm trước khi tôi làm việc tại bệnh viện tư nhân của giáo sư ngài, Cố Ngôn Lẫm còn không qua nổi bài kiểm tra của 3 vòng khảo sát. Khi tôi tỉnh táo lại, mới thấy được rằng mấy năm nay tôi không ít lần đào phải rau dại. Anh dựa vào việc tôi yêu anh nên nhiều năm qua đều mượn gió đông của tôi nhiều như vậy. Hiện tại tôi không còn yêu anh nữa thì kêu anh cút, có vấn đề gì sao? Trong câu nói của tôi, lời nói cực kỳ mỉa mai khiến cho Cố Ngôn Lẫm không nói lên lời. Ngay lúc tôi nói tôi không yêu hắn, vậy mà tôi lại thấy được trong mắt hắn một tia hoảng loạn. Chính xác là kinh sợ. Chỉ là không ai biết được nỗi kinh sợ này rốt cuộc là do tôi không hề yêu hắn hay là do sau khi tôi không yêu hắn nữa thì có phải hắn sẽ mất đi một vài thứ hay không. Tôi chớp mắt im lặng, đột nhiên huyệt thái dương lại đau lên, giống như đang cảnh cáo điều gì. Trách không được đều nói sau khi đau đến tận cùng, cơ thể sẽ xuất hiện phản ứng, theo bản năng mà kháng cự nỗi đau cơ thể. Nam Âm tôi, đủ rồi, Cố Ngôn Lẫm. Thật sự lúc này tôi không muốn biết cảm xúc của hắn, dứt khoát tăng thêm ngữ điệu để chặt đứt vọng tưởng sở hữu của hắn. Không phải anh luôn muốn ở bên Kỳ Vân Yên sao? Hiện tại có cơ hội rồi thì tại sao lại làm bộ dáng ghê tởm như vậy? Hay là nói? Tôi khẽ liếc Kỳ Vân Yên giống như là nói cho cô ta nghe, ai không yêu anh thì anh lại lập tức yêu. Lời nói còn chưa kịp nói xong đã bị hắn đánh gãy, chuyện của chúng ta, cô đừng nhắc đến Vân Yên. Một câu khô cằn khiến cho không ai biết được cuối cùng thì hắn muốn biểu đạt cái gì.
Không thấy tôi dao động, Cố Ngôn Lẫm xoay người chuẩn bị kéo Kỷ Vân Yên đi. Ai biết lại kéo phải hư không? Kỷ Vân Yên không bị hắn giữ chặt, ngược lại quay đầu rồi liếc mắt nhìn tôi một cái thật sâu. Nam Âm, cô đừng nói lời nặng nề như vậy, vợ chồng đầu giường cãi nhau cuối giường lành, chuyện gì cũng đều có thể giải quyết phải không? Cô vừa mới sinh non không nên kích động, tôi cùng A Ngôn, thật sự không có gì. Cô ta khẽ đẩy Cố Ngôn Lẫm, ý tứ ám chỉ muốn hắn dỗ dành tôi vô cùng rõ ràng. Tôi ngây người một chút, không biết trong hồ lô của Kỷ Vân Yên có cái gì. Không chỉ mình tôi mà ngay cả Cố Ngôn Lẫm cũng ngây ngẩn cả người. Mắng cũng đã mắng rồi, đánh cũng đánh rồi, vậy mà bây giờ lại nói tôi không nên tức giận thì có phải muộn rồi hay không? Xe đâm vào cây là biết cây sẽ đổ, nước mũi rơi vào trong miệng là biết nó đã chảy ra. Quá chậm rồi. Nhưng mà đúng thật Cố Ngôn Lẫm không nghĩ tới Kỷ Vân Yên sẽ lâm trận phản chiến, trong khoảng thời gian ngắn trên mặt có chút không nhịn được. Đột nhiên hắn nắm lấy tay Kỷ Vân Yên, như là nắm lấy cọng rơm cứu mạng. Vân Yên, chuyện này không phải em sai, em đã đủ rộng lượng rồi, là cô ta vô cớ gây rối. Em yên tâm anh sẽ xử lý tốt tất cả. Khóe miệng Kỷ Vân Yên sụ xuống, nhìn qua không chỉ không tin mà còn cảm thấy có chút phiền chán. Đừng nói Kỷ Vân Yên, nếu là tôi thì cũng cảm thấy thật sự là đủ rồi. Nhiều năm như vậy, hắn lại không có một chút tiến bộ nào. Bắt được ai là cũng như bắt được cọng rơm cứu mạng. Tôi cười lạnh một tiếng, lấy di động ra rồi mở camera sau đó chụp ảnh hai người bọn họ, đến cái bắt tay chặt chẽ kia tất nhiên cũng không buông tha. Chắc là Cố luật sư còn phải biết rõ hơn tôi cái loại video nào có thể làm chứng cứ khi đề xuất ly hôn, có thể trực tiếp làm anh tay không rời nhà. Kỷ Vân Yên rút tay ra, không biết vì sao, tôi lại có cảm giác cô ta như đang hạ thấp bản thân xuống. Cố Ngôn Lẫm chưa thấy qua dáng vẻ sắc bén như vậy của tôi, nên bỗng chốc không biết phản ứng thế nào. Đừng gọi tôi Cố Ngôn Lẫm, chuyện mà tôi hối hận nhất trong cả cuộc đời này chính là gả cho anh nhớ kỹ là tôi muốn ly hôn với anh, hiện tại anh lập tức cút cho tôi. Nói xong một câu cuối cùng, tôi cầm lấy vài thứ mà hắn mua kia rồi ném ra cửa, đứng ở bên cạnh cửa ý bảo hắn mau cút đi. Đã đến tình trạng này rồi, hơn nữa con dao gọt hoa quả kia vẫn còn trói lọi mà nằm trên mặt đất. Hơn nữa, điều nên nói cũng đã nói xong rồi, nói thêm gì nữa cũng chẳng có tác dụng gì. Cố Ngôn Lẫm liếc mắt nhìn tôi một cái sau đó rời đi, lần này lại không hề kéo tay Kỷ Vân Yên nữa, chắc là lại sợ tôi chụp vài đoạn video. Thấy Kỷ Vân Yên không lập tức rời đi, tôi cũng không muốn vòng vô, cô còn không đi. Nam Âm, tôi muốn nói một tiếng xin lỗi với cô, chuyện đứa bé. Tôi phát tay đánh gãy lời cô ta, tôi không muốn nghe thấy bất kỳ điều gì về chuyện đứa bé của tôi từ miệng của cô không xứng. Nhưng mà tôi còn muốn nói, Tôi ngẩng đầu nhìn thẳng vào cô ta, như là đột nhiên nhanh trí nghĩ đến cái gì đó, cô đến bệnh viện và nhận ra Tô Cảnh Bình. Chỉ có như vậy mới có thể giải thích tại sao Kỷ Vân Yên đột nhiên phản chiến. Cô ta từ miệt thị tôi đến bây giờ lại 2 lần xin lỗi, chỉ sợ đều là bởi vì cái này. Tôi có chút xuất thần, chớp mắt sắp 4 năm không gặp, tôi cùng Kỷ Vân Yên lại trước sau nhận ra Tô Cảnh Bình. Có phải bởi vì thật ra anh không hề thay đổi, mà người thay đổi lại là chính chúng ta mà thôi, phải không? Nam Âm, tôi biết cô rất giỏi, nếu cô nguyện ý trở lại ngành giải phẫu một lần nữa, sẽ có rất nhiều người. Kỷ Vân Yên có chút sốt ruột, không hề trả lời mà ngược lại bắt đầu nói lời mềm mại. Như là hy vọng tôi có thể buông hết tất cả thành kiến, càng như là hy vọng tôi có thể rời núi một lần nữa. Cô ta thay đổi 180 độ khiến tôi hiểu ra, cô ta có điều cần tôi giúp đỡ, điều này còn quan trọng hơn cái gã đàn ông kia vậy nên cô ta mới nói xin lỗi. Tôi lập tức hiểu, bỗng chốc một tia trả thù sung sướng thổi đến, tôi cười nhìn cô ta và nói. Đúng vậy, cô cũng biết tôi rất giỏi, trên thế giới này không phải tất cả mọi người đều cần luật sư, nhưng nhất định tất cả mọi người đều cần bác sĩ. Kỷ Vân Yên bị tôi điểm một câu, thành thật không ít. Tôi hét cằm lên lại hỏi, cô nhận ra Tô Cảnh Bình khi nào? Sau ngày tôi sinh non, hay là gần đây cô lại đến bệnh viện? Cô ta suy nghĩ một chút rồi nói, ngày đó ở trong phòng bệnh tôi nhìn thấy anh ấy đã cảm thấy quen mắt, đến lúc rời đi đã hỏi y tá một chút. Tôi thật sự khiếp sợ, cô ta lại có thể nhận ra Tô Cảnh Bình trước cả tôi. Xem ra Cố Ngôn Lẫm không chỉ che mất đầu óc tôi mà còn khiến đôi mắt của tôi sắp mù đi rồi. Là có chuyện này, Nam Âm, có một chuyện tôi muốn nhờ cô giúp. Tôi cười nhạo một tiếng, không biết tại sao cô ta lại có mặt mũi mà mở miệng. Tôi không giúp. Sắc mặt cô ta hơi trầm xuống. Tôi không nhịn được mà nghĩ, quen biết hai người bọn họ nhiều năm như vậy, lần đầu tiên tôi cảm thấy cô ta với Cố Ngôn Lẫm thật xứng đôi. Đều là đầu óc có bệnh. Chuyện này mà thành thì đối với cô cũng có chỗ lợi, tôi thật lòng muốn xin lỗi cô. Nam Âm, cô có thể. Không thể, mau cút đi. Khóe miệng cô ta run rẩy vài cái, mí môi nhìn thoáng qua phía sau, trong ánh mắt lộ ra một tia oán hận tàn nhẫn.
bước nhanh đi đến bên cạnh người tôi. Cô ta hạ giọng nói, tôi biết cô hận tôi, nhưng cô càng hận Cố Ngôn Lẫm hơn. Anh ta như con rắn hai đầu đứng núi này trông núi nọ, làm hại đứa bé của cô. Tôi nhìn lướt qua, cô ta lập tức hiểu ý. Tôi vừa mới nói rồi, cô ta không xứng nhắc tới con của tôi, huống chi là châm ngòi ly gián rõ ràng như vậy. Cô ta khẽ cắn môi như là bất chấp tất cả, chẳng qua cũng chỉ là một Cố Ngôn Lẫm mà thôi, tôi có thể giúp cô khiến anh ta tay không rời nhà. Nhiều năm như vậy, cô cũng nên giữ lại được chút gì đó cho mình, chúng ta đều là phụ nữ, tôi hiểu cô. Thế mà cô ta lại còn nói cô ta hiểu tôi. Thật là không còn lời nào để nói, tôi không trả lời lại mà trực tiếp đẩy cô ta ra ngoài, sau đó đóng cửa lại rầm một tiếng, trong phòng lập tức yên tĩnh lại. Tuy rằng thái độ rất dứt khoát, nhưng mà không phải tôi không thắc mắc về lời nói của cô ta. Dứt khoát lập tức đi đến sofa rồi ngồi xuống, xoa xoa giữa mày rồi nghĩ lại chuyện vừa mới phát sinh. Với sự hiểu biết của tôi về Cố Ngôn Lẫm, chuyện ly hôn sẽ không dễ dàng như vậy, đồng thời đúng thật là tôi cũng cố ý muốn hắn tay không rời nhà. Nhưng hiện tại tôi càng tò mò hơn chính là Kỷ Vân Yên muốn tôi giúp một chuyện. Vậy chuyện cô ta muốn tôi làm là chuyện gì khiến cô ta nôn nóng đến vậy? Ngày hôm sau, Cố Ngôn Lẫm bác bỏ hiệp nghị ly hôn. Trực tiếp nói cho tôi biết là hắn không thừa nhận cảm tình hai bên tan vỡ, kiên trì cho rằng cảm tình của chúng tôi vẫn tốt đẹp, không chấp nhận tình huống khác. Nếu khăng khăng phải ly hôn thì chỉ có thể đi tố tụng. So với tôi thì hắn càng biết rõ, nhắc tới tố tụng ly hôn thì trình tự cần 6 tháng, sau 6 tháng mà hắn không tiếp bản án lại phải mất thêm 60 ngày để thông báo. Chỉ cần hắn đưa ra phản đối trước khi có thông báo kết thúc, tòa án sẽ lại phải phê duyệt lần nữa trong vòng 30 ngày, cho dù đã có phán quyết sơ thẩm thì hắn cũng có thể chống án. Cho dù tôi mạnh mẽ ở riêng 2 năm để chứng minh tình cảm vợ chồng giữa chúng tôi đã tan vỡ, hắn cũng có thể dùng phương thức khác để chứng minh giữa chúng tôi vẫn còn có tình cảm. Kết quả cuối cùng chính là lôi kéo đi lôi kéo lại, chỉ cần khoảng thời gian này cũng đủ Cố Ngôn Lẫm thông qua các loại phương pháp mà di rời đi toàn bộ tài sản chung của vợ chồng chúng tôi. Hắn có thể giúp Kỷ Vân Yên thắng kiện, thì cũng có thể giúp bản thân hắn thắng kiện. Rất thái quá, nhưng hắn lại rất chuyên nghiệp, điều này càng kỳ quái hơn. Tôi không muốn tố túng, càng không thể tố tụng với hắn. Nghĩ đi nghĩ lại, thật đúng là Kỷ Vân Yên có thể giúp tôi khiến cho Cố Ngôn Lẫm rời nhà với hai bàn tay trắng. Phương pháp đơn giản nhất chính là quay một đoạn video hai người bọn họ thân mật để chứng minh hắn ngoại tình trong hôn nhân là được. Tôi không khỏi than thở, trong ngành nghệ thuật nhất định phải có chuyên môn. Khi tôi đang ngẩn người, Tô Cảnh Bình mặc quần áo bình thường, chân đang dẫm lên dép lê đi tới. Làm sao vậy, không phải hôm qua mới xuất viện sao, lại có chỗ nào đau sao? Có thể mô tả ra không? Mà thôi đi, cô đi theo tôi, đến bệnh viện lại làm kiểm tra toàn thân cho cô. Tôi phục hồi tinh thần lại, theo bản năng ngẩng đầu nhìn anh, ánh mặt trời sáng rực chiếu rọi xuống lưng anh, bóng dáng đổ dài trên mặt đất đan xen với hình bóng của tôi, có thêm vài phần cảm giác thân cận. Không phải, tôi không có chỗ nào không thoải mái cả, tôi tới tìm anh một là nói lời cảm ơn, hai là muốn nhờ anh hỗ trợ. Tô Cảnh Bình kinh ngạc một chút, rất nhanh đã nhận ra, khóe môi cong cong như là tâm trạng không tồi, cuối cùng thì đã nhận ra tôi. Tuy rằng chỉ là trêu chọc nhưng vẫn khiến tôi có chút xấu hổ, nghĩ lại một chút, có lẽ ngay từ lần gặp đầu tiên anh đã nhận ra tôi. Tôi không nghĩ rằng chúng ta lại gặp nhau trong tình huống này. Tôi vỗ vỗ bên người, ý bảo anh ngồi xuống. Không biết có phải do đã đi làm rồi hay không mà nhìn qua anh hay nói hơn rất nhiều so với trước kia. Tôi cũng không nghĩ tới, trạng nguyên năm đó của ngành khoa học tự nhiên tỉnh Thương Nam, danh hiệu đệ nhất vĩnh viễn ngành lâm sàng của Bắc Đại, vừa mới tốt nghiệp đã bị giáo sư ngài dùng số tiền lớn đào đi, sau lại thành nam âm bậc thầy của khoa não trong lời đồn, thế nhưng lại đã kết hôn mang thai. Nghe đến đó hô hấp tôi dừng một chút, hiển nhiên là Tô Cảnh Bình đã nhận ra, lập tức thay đổi câu chuyện, bệnh nhân không nghe lời khuyên của bác sĩ, thiếu niên GIEC rồng rồi cũng thành rồng, cô đúng là như vậy. Tôi bật cười một tiếng, năm đó, đúng thật tôi rất chán ghét người bệnh không nghe lời khuyên. Anh thấy tôi cười thả lỏng không ít, trực tiếp kết thúc cái đề tài này, nói lời cảm ơn thì không cần, nhưng cô nói muốn cần tôi hỗ trợ là có ý gì? Nhắc tới chính sự tôi nghiêm túc hẳn lên, dáng người đoan chính với thái độ cực kỳ thành khẩn nói, tôi muốn nhờ anh giúp tôi liên hệ giáo sư ngài một chút. Mày anh hơi nhíu lại, dường như không nghĩ tới tôi nói hỗ trợ là chuyện này, nhưng cũng lập tức lấy di động ra ấn vài số để gọi một cuộc điện thoại. Không hỏi vì sao, không hỏi muốn làm cái gì, chỉ là nhanh chóng giúp tôi gọi một cuộc điện thoại. Lòng tôi sinh ra vài phần cảm kích. Mười mấy giây sau bên kia được kết nối, giọng nói quen thuộc truyền đến khiến hốc mắt tôi đột nhiên nóng lên. Nếu nói chuyện khiến tôi hối hận nhất chính là kết hôn với Cố Ngôn Lẫm, vậy chuyện hối hận thứ hai chính là rời khỏi ngài Bác. Chôn vùi sự nghiệp, mất đi đứa bé, mấy năm nay của tôi đều rối tinh rối mù. Làm sao vậy Cảnh Bình, sao đột nhiên lại gọi điện thoại cho tôi thế này? Tô Cảnh Bình chỉ nói hai câu đơn giản rồi đưa điện thoại cho tôi,
ánh mắt ý bảo tôi nhận lấy rồi tự mình nói đi. Một chiếc di động lại tựa như viên đá nặng nề. Alo, giáo sư ngài, em là Nam Âm. Vài giây sau, giọng nói của tôi khẽ run mà mở miệng. Tô Cảnh Bình biết ý mà đứng lên đi xa một chút, cho tôi đủ không gian để nói chuyện. Hơn 10 phút sau, tôi ngắt di động rồi đứng lên, sức lực to lớn làm đầu ngón tay tôi đều có chút trắng bệch. Bước nhanh đi đến bên cạnh Tô Cảnh Bình, tôi vừa khóc vừa cười nói, giáo sư ngài đồng ý. Giáo sư mắng tôi một trận, sau đó bảo tôi tìm thời gian cùng anh đi đến nhà ông ấy. Tô Cảnh Bình, cảm ơn anh, thật sự cảm ơn anh. Anh xoay người lại tùy ý mở rộng đôi tay về phía tôi không chút suy nghĩ nhào tới, cuối cùng cũng không nhịn được mà bật khóc. Đường vòng của mấy năm nay, cuối cùng cũng đi xong rồi. Được rồi, mấy ngày nay số lần cô khóc còn nhiều hơn cả số lần của năm đó khi tôi quen biết cô, đây cũng không phải là đàn chị Nam Âm đã giúp tôi giải quyết mọi vấn đề. Tôi rất vui mừng, hoàn toàn không rụt rè mà chùi nước mắt nước mũi lên trên người anh, sau một lúc lâu mới lại nói vài câu cảm ơn. Ước chừng lại qua hơn một tuần, cuối cùng thì Tô Cảnh Bình cũng tìm được cơ hội nghỉ phép dài hạn 3 ngày, nên đã hẹn với tôi buổi chiều cùng đến nhà thầy ngài. Một tuần này tôi cũng không nhàn rỗi, tôi tiến hành công chứng toàn bộ giấy tờ bất động sản sau hôn nhân, chụp ảnh và đăng ký những vật phẩm có giá trị lớn tạo thành danh sách, sắp xếp lại các hóa đơn tìm được, hơn nữa xin đóng băng lại tiền gửi có giá trị lớn, trong thẻ này là thu nhập mấy năm trước của tôi không muốn bị chia đều với Cố Ngôn Lẫm. Kỳ Vân Yên lại tới tìm tôi vài lần, tôi nói bóng nói gió mà cũng hỏi qua. Nhưng mà cô ta thông minh hơn rất nhiều so với Cố Ngôn Lẫm. Những thông tin mà cô ta cho rằng là hữu hiệu thì lại im bặt không nhắc tới, một chữ cũng không tiết lộ. Tuy rằng như vậy nhưng tôi vẫn đào được chút thông tin, một người trung niên 60 tuổi, nam giới, nửa năm trước đột nhiên bị nhồi máu não. Tuy được cứu trở về nhưng thân thể vẫn luôn rất yếu ớt, ông ấy rất có uy vọng trong hai ngành chính trị và kinh doanh. Chỉ bằng những thông tin này thì tôi không suy đoán ra được người kia là ai, nhưng mà mấy tin tức này cũng đủ cho thầy ngải đoán được 89 phần 10. Tôi thở ra một hơi dài, 3 năm không gặp thầy, lại gặp nhau lần nữa, tôi thậm chí còn không biết nên nói cái gì. Nhưng mà càng làm cho tôi ngạc nhiên hơn chính là, Tô Cảnh Bình không phải đến một mình, anh còn mang theo một cô gái có vẻ bề ngoài cực xinh, xinh đẹp đến mức suýt chút nữa đã làm mù mắt chó của tôi. Nhìn qua thì thấy chỉ khoảng 20, dáng người diện mạo khí chất đều hoàn hảo, chỉ là cô ấy cúi đầu mà không nhìn tôi, tầm mắt ngẫu nhiên giao với tầm mắt tôi cũng lập tức tránh đi, giống như là đã làm cái tội ác tày trời gì đó mà chột dạ nên không dám đối diện với tôi. Loại khí chất vừa tinh tế vừa ngốc nghếch này làm tôi có thêm vài phần thiện cảm. Tôi cong cong khóe miệng hỏi, đây là... Tô Cảnh Bình rất tự nhiên mà muốn nắm lấy tay cô gái, lại bị cô ấy né tránh như con thỏ gặp phải chim ưng. Liếc mắt nhìn tôi một cái rồi lại liếc mắt nhìn anh một cái, như là có chút không hiểu vì sao chúng tôi không tay trong tay, vì sao anh lại muốn cầm tay cô ấy. Tôi đột nhiên hiểu rõ, chẳng lẽ cô ấy lại cho rằng tôi với Tô Cảnh Bình. Trời đất chứng giám, tôi không có một chút suy nghĩ sai lệch nào với Tô Cảnh Bình, hơn nữa mấy năm nay đi đường vòng đã khiến tôi đau khổ muốn chết rồi. Tôi nghĩ, không có một người nào vừa mới bước ra từ hôn nhân, vừa mới thoát khỏi một người đàn ông lại ngay sau đó đã lập tức lao vào trong vòng ngực của một người đàn ông khác. Đột nhiên tôi cảnh giác, không nhịn được mà mở miệng nói, ngày đó tôi quá kích động, cô đã nhìn thấy đúng không? Thật sự không phải như cô nghĩ đâu, tôi thật sự xin lỗi cô hiểu lầm rồi, tôi với Tô Cảnh Bình không có cái gì cả đâu, là bởi vì tôi quá kích động, hơn nữa lúc ấy. Thật sự xin lỗi, cô thật sự hiểu lầm rồi. Không biết vì sao, tôi lại rất thích cô gái này. Tôi cũng có thể cảm nhận được Tô Cảnh Bình cũng rất để ý đến cô ấy mà bản thân anh không hề nhận ra, tôi không hy vọng bọn họ bởi vì tôi mà lại phát sinh biến cố gì. Càng không hy vọng cô ấy phải nếm mùi đau khổ giống như tôi, cho nên tốc độ nói của tôi cực nhanh, lộn xộn và không rõ ràng, chỉ hy vọng cô ấy có thể hiểu rõ. Cuối cùng thì dáng vẻ ảo não đều hoàn toàn không giống với tôi của ngày thường. Cô gái bật cười một tiếng, than thở nói, chị thật sự rất thông minh. Tô Cảnh Bình à, anh không có khả năng đuổi kịp được chị gái này, anh ngốc lắm. Tôi theo bản năng nhìn về phía Tô Cảnh Bình, lỗ tai anh có chút hơi đỏ lên, như là có cái bí mật gì bị người chọc phá, lại như là bị cô ấy trêu chọc đến không biết trả lời như thế nào. Tôi nhướng mày, khó có thể tin mà lắc đầu nói, điều này không khoa học. Cô gái hoàn toàn bị tôi chọc cười đến nghiêng ngả, dáng vẻ đáng yêu khiến người rất khó không yêu. Lòng tôi bỗng nhiên nhận ra, có lẽ là vào một lúc nào đó khi tôi giúp Tô Cảnh Bình đã khiến anh nảy sinh một chút tình cảm với tôi. Nhưng mà sau khi ở bên cạnh cô ấy thì dường như là không có cách nào tự khống chế mà vứt bỏ trái tim của mình. Cho nên nói, trên đời này thật sự là có người như vậy, chỉ cần cô ấy tới thì sẽ chẳng còn nhìn thấy bất kỳ người nào nữa. Dọc theo đường đi bởi vì có Giang Ngộ Ninh mà bầu không khí cũng trở nên vui vẻ hơn vài phần. Hơn nữa cô ấy rất hay nói khiến cho tôi sửa lại suy nghĩ trong lòng rằng cảm thấy Tô Cảnh Bình trở nên nói nhiều là bởi vì công việc. Hiển nhiên,
ai gặp gỡ Giang Ngộ Ninh thì đều sẽ trở nên hoạt bát. Khoảng 6 giờ chiều, cuối cùng thì chúng tôi cũng đến nhà của thầy Ngải ở vùng ngoại ô thành phố. Cuối cùng thì cũng tới rồi, thầy Ngải của mấy đứa cứ nhắc mãi, ai nha, Tiểu Giang cũng tới sao? Mau tới đây ngồi đi. Vợ của thầy Ngải vui mừng mà mở cửa đón chúng tôi đi vào, khi nhìn thấy Giang Ngộ Ninh thì biểu cảm càng thêm vui vẻ, nhưng mà khi nhìn thấy tôi thì vẫn không thể khống chế được cảm xúc mà hơi lộ ra một tia oán trách. Như là đang nói, cô là học trò mà thầy Ngải đắc ý đệ tử, vậy mà lại không thèm quan tâm ông ấy suốt 3 năm. Tôi không nhịn được mím miệng lại, hốc mắt đỏ lên, thấp giọng gọi một tiếng cô à rồi sau đó thì nghẹn ngào. Có lẽ là đã biết chuyện của tôi mấy năm nay, đã biết hoàn cảnh của tôi gần đây, hốc mắt cô giáo cũng đỏ lên, dùng sức véo cánh tay của tôi rồi nói: "Đứa nhỏ này, mấy năm không trở về nhà, phải đánh." Cuối cùng tôi cũng không nhịn được mà bật khóc, Tô Cảnh Bình muốn xoay người đi thì lại bị Giang Ngộ Ninh trực tiếp túm đi, tiếp theo đó bên trong vang lên âm thanh thanh thúy hỏi thăm. Cô giáo nắm chặt tay của tôi như là sợ tôi chạy mất sau đó thì không trở lại nữa, vừa như đẩy cũng như ôm mà đưa tôi vào phòng. Thầy Ngải trông già hơn một chút so với mấy năm trước. Khi tôi rời khỏi Ngải Bác, thầy Ngải đã nói rất nhiều lời nặng nề, trong đó có một câu chính là về sau không cho phép tôi được liên hệ với ông ấy nữa, đây là tôi sai, có lẽ thật là báo ứng. Tôi do dự, tay chân đều lạnh lẽo, tuy rằng trong điện thoại thầy Ngải đã mắng tôi một trận, nhưng khi mặt đối mặt thì tôi vẫn còn rất sợ. Sợ thầy Ngải không còn tin tưởng tôi nữa, sợ thầy Ngải đề phòng tôi, sợ tình cảm thầy trò giữa chúng tôi không còn nữa, sợ trên đời này lại không có người nào đối xử tốt với tôi. Không đợi tôi sợ xong, một tiếng mắng quen thuộc vang lên bên tai tôi. Con bé ngốc này còn ngẩn ngơ ở đó làm gì, mau tới đây. Tuy rằng thầy Ngải thổi dâu trừng mắt, nhưng dù có làm cái gì cũng không che giấu được vẻ vui mừng trong mắt. Tảng đá lớn trong lòng tôi cuối cùng cũng rơi xuống đất, nhanh chóng đi lên nắm lấy tay của thầy Ngải đang vươn ra, dùng sức lên tiếng gọi, "Thầy ơi." Sau khi ăn xong, thầy Ngải uống mấy chén rượu cao lương tự ngâm, sắc mặt hồng nhuận, đôi mắt mở lớn làm cho người ta sợ hãi. Nghe xong lời nói của tôi, tay ông gõ gõ lên ghế gỗ màu đỏ rồi nói, không nghĩ tới Đàm Khải Minh đã bị bệnh thành như vậy. Không trách được trong khoảng thời gian này mấy đứa cháu trai cháu gái của nhà họ Đàm đều gấp gáp trở về từ nước ngoài. Con nói người nói cho con chuyện này là ai nhỉ? Cái gì Yên? Kỳ Vân Yên. Tôi ngoan ngoãn mà chờ ở một bên, trong đầu nhanh chóng hiện lên những thông tin về Đàm Khải Minh. Người đàn ông được gọi là ông Đàm này rất không bình thường, đã từng tòng quân khi còn trẻ, đến tuổi trung niên chuyển nghề làm chính trị, 40 năm tuổi mới bắt đầu kinh doanh. Nói là hai giới chính trị và kinh doanh là còn nói thiếu, phải là ba giới là quân sự, chính trị và kinh doanh. Năm nay ông ấy đã 60 tuổi, nếu mà chữa khỏi thì còn có thể sống được đến mười mấy 20 năm, nhà họ Đàm còn có thể phát triển lên tầng cao mới. Nhưng nếu mà không chữa khỏi thì chỉ vài năm là sẽ cưỡi hạc về Tây Thiên, đó chính là một cú sốc lớn. Chắc không được Kỷ Vân Yên luôn xin lỗi, tôi cũng hy vọng tôi có thể rời núi. Trong số những giáo sư tiến sĩ cũng như bác sĩ khoa não thì thầy của tôi là người đứng đầu. Tôi lại là học trò thân thiết của thầy tôi. Việc học cũng chỉ nhiều thêm chứ không ít, chỉ khác nhau chính là đã 10 năm nay thầy tôi chưa từng đích thân tới phòng phẫu thuật và mặc dù tôi đã rời khỏi Ngải Bác 3 năm cũng không bỏ nghề một ngày. Vẫn làm việc ở một bệnh viện tư nhân nhỏ, không nhúng tay vào nhưng y thuật vẫn còn. À, Kỷ Vân Yên, ta nhớ rõ, là sinh viên của khoa truyền thông, sao cô ta lại quen biết với Đàm Khải Minh thế? Còn có bây giờ Cố Ngôn Lẫm đã thi qua được kỳ thi luật chưa? Thầy Ngải nhìn chằm chằm tôi vài lần, rất có ý tứ như hận rèn sắt không thành thép, chính việc đó đã khiến tôi tổn thương thành cái dạng này. Tôi xấu hổ mà cúi đầu nói, Kỷ Vân Yên cũng đã trở về từ nước ngoài, nhưng cụ thể quen biết với ông Đàm như thế nào thì con cũng không biết. Còn Cố Ngôn Lẫm đã thi qua vào năm trước, hiện tại đang làm việc cho phòng làm việc của chính mình. Giọng nói của tôi càng ngày càng nhỏ như tiếng muỗi kêu, thầy Ngải hừ một tiếng lại bắt đầu gõ gõ tay rồi nói, ngày mai con cùng Cảnh Bình mang theo thư của ta đến biệt thự Bắc Sơn một chuyến, nhìn xem Đàm Khải Minh còn có thể chữa được nữa hay không, ông ta đã chinh chiến cả đời rồi không nên chết sớm. Một câu rơi xuống là tôi biết, nếu ông Đàm còn có thể cứu chữa thì cho dù không cần dùng Kỷ Vân Yên thì Cố Ngôn Lẫm cũng phải rời nhà với hai bàn tay trắng. Dù sao thì nhà họ Đàm trong ba giới quân sự, chính trị và kinh doanh cũng không phải chỉ là một cái tên mà thôi. Tôi thở ra một hơi dài rồi đồng ý. Trong lòng tôi biết rõ, tuy rằng khi tôi nhắc nhở Kỷ Vân Yên rằng người người đều cần bác sĩ, nhưng nếu thật sự muốn sử dụng một thủ đoạn nào đó thì vẫn phải hiểu rõ mà cứu sống một lão đại mới được. Đương nhiên, thế giới này giống như một cửa ải của trò chơi, mỗi một lần vượt qua cửa ải thì sẽ có một vài dương vật quý tặng cho mình. Ngày hôm qua trời vẫn còn trong xanh, hôm nay thì đã mưa dầm liên miên, tôi cùng Tô Cảnh Bình đi đến biệt thự Bắc Sơn, mí mắt nhảy không ngừng như là đã dự báo chuyện chẳng lành. Tôi không mê tín nhưng cũng có vài phần lo lắng, ngược lại là Tô Cảnh Bình lại chẳng có nửa phần dao động.
thậm chí có thời gian thoải mái tán thưởng khắp nơi của biệt thự Bắc Sơn được trang hoàng theo phong cách rất cương nghị. Tôi nhìn anh như vậy, thuận miệng nói, cả đời ông Đàm cũng coi như là huyền thoại. Anh gật gật đầu, như là nhớ lại cái gì, giọng nói thấp một chút rồi nói, đúng thật ông Đàm rất giỏi, nhưng tôi đã thấy người giỏi hơn. Tôi không nghe rõ, thấy anh vô tình nói thêm gì nữa cũng không truy hỏi. Vài phút sau thì cuối cùng cũng đã tới chính sảnh, tôi nhìn xung quanh, mí mắt lập tức lại nhảy lên. Kỳ Vân Yên đang ở bên cạnh Cố Ngôn Lẫm, bên cạnh hai người còn có một người đàn ông khoảng 30 tuổi, dáng vẻ rất hào hoa phong nhã. Khi Cố Ngôn Lẫm nhìn thấy tôi thì biểu cảm vẫn còn có thể khống chế được, nhưng vẻ tức giận của Kỳ Vân Yên lại được viết rõ ở trên mặt. Chờ đến khi nhìn thấy người ở bên cạnh tôi, Cố Ngôn Lẫm không thể nào khống chế được biểu cảm nữa, thiếu chút nữa đã bước nhanh tới chất vấn tôi có ý gì. Mà Kỳ Vân Yên như là đã hiểu rõ rồi lộ ra vẻ mỉa mai, cho rằng tôi cũng giống như cô ta mà tìm được người làm bàn đạp rồi. Hai người là bác sĩ sao? Mời đi theo lối này, những người khác thì chờ một chút ở bên ngoài. Tôi nhanh chóng bước theo, người đàn ông kia cũng nhanh chóng đuổi kịp. Hai người đều là người được tiến cử nên chắc cũng có chút hiểu biết về tình trạng của cha tôi. Những chuyện phát sinh tiếp theo thì hãy bắt đầu ở chỗ nào thì kết thúc ở chỗ đó, không nên có bất kỳ một thông tin nào bị đưa bên ngoài, đã hiểu rồi chứ? Sau khi đi vào thì một người phụ nữ mặc thường phục đang đứng nghiêm trang trực tiếp mở miệng, ánh mắt sắc bén vừa thấy là biết đã gia nhập quân ngũ rất lâu rồi. Tôi gật đầu nói, có tiện cho tôi xem giấy tờ chẩn đoán và điều trị của ông Đàm lúc trước không? Thấy tôi trực tiếp đi thẳng vào vấn đề, người phụ nữ lộ ra biểu cảm hơi hài lòng, nghĩ đến những bác sĩ lúc trước hoặc nhiều hoặc ít đều sẽ nói chuyện vài câu trước. Tôi nhận lấy một xấp giấy thật dày, nghiêm túc lật xem và suy nghĩ, nhưng không chờ tôi nhìn đến phía sau thì đã có chút ngẩn người. Tình huống của ông Đàm tốt hơn rất nhiều so với suy nghĩ của tôi, bệnh nhồi mờ. U não rất nguy hiểm, cho dù chữa khỏi thì trong vòng 1 năm cũng sẽ dễ dàng tái phát. Nếu không khống chế bệnh tình kịp thời thì có khả năng còn sẽ tái phát 3 lần, 4 lần, đến lúc đó cho dù có thần tiên thì cũng đều không thể cứu được nữa. Nhưng mà đến nay đã trải qua rất nhiều tháng mà vẫn còn chưa tái phát, chứng minh ông ấy được điều dưỡng rất tốt, không đến mức nguy hiểm tứ phía giống như Kỳ Vân Yên đã nói. Tôi gập giấy tờ để chuẩn bị trả lại thì lại bị người đàn ông vươn tay ra cầm lấy, tôi nhìn thoáng qua người phụ nữ thấy cô ấy không ngăn cản nên cũng thuận tay đưa cho. Trực tiếp hỏi, ông Đàm tốt hơn nhiều so với suy nghĩ của tôi, chỉ cần tìm được bác sĩ thích hợp thì đảm bảo trong vòng 1 năm không hề tái phát. Mặc dù có chút di chứng nhưng cũng sẽ không xuất hiện vấn đề lớn, tại sao lại phải tìm nhiều bác sĩ như vậy làm gì? Tôi cũng không che giấu mà. Trực tiếp hỏi, đừng nói đến tôi, phần lớn bác sĩ khoa não đều có thể trị được bệnh này, đã qua thời gian nguy hiểm nhất, không đến mức không tìm được bác sĩ có thể trị bệnh. Người phụ nữ kia gật đầu, trực tiếp vẫy tay nói, cô đi cùng tôi. Lại đi vào một phòng bên trong nhà ở, đập vào mặt là mùi nước sát trùng làm tôi có chút quen thuộc. Vừa mới đi vào đã nghe thấy âm thanh nổi giận truyền đến, nhưng ở gian phòng bên ngoài kia thì lại chẳng nghe thấy bất kỳ một âm thanh nào, khả năng cách âm cũng thật quá tốt. Tự cô nhìn đi. Tôi vén rèm cửa lên rồi nhìn lướt qua, một ông lão có đầu tóc hoa râm với ánh mắt mạnh mẽ đang nổi giận. Phải nói là phát giận đi, bởi vì tất cả đồ bên trong có thể đập thì trên cơ bản đều bị đập hỏng thành một trận hỗn độn, nhìn qua càng giống như là bị cướp bóc. Tao không bệnh, chúng mày lại tìm cái bác sĩ nào thế? Tao nói tao không bệnh, chúng mày lại tìm bác sĩ tới thì đừng trách tao không khách khí với chúng mày. Đều cút cho tao. Giọng nói vô cùng mạnh mẽ, nghe ra đúng thật như là không bệnh, nhưng mà nhìn kỹ thì sẽ phát hiện khi ông lão nói chuyện thì tay chân đều sẽ không kiềm chế được mà run rẩy. Sau khi bị nhồi máu não thì kỵ nhất chính là nổi giận, kết quả nghiêm trọng nhất của rối loạn tứ chi chính là liệt nửa người, hiện tại ông Đàm đã mơ hồ có dấu hiệu muốn phát tác. Lúc trước bác sĩ cũng đều đã nhìn ra, tuy rằng tình huống cũng không nguy hiểm, nhưng nếu cứ mặc kệ thì trong vòng 1 năm nhất định sẽ tái phát. Thản nào bọn họ không ngừng tìm bác sĩ, bệnh tình sẽ dễ chữa nhưng bệnh nhân lại khó thu phục. Tôi rời ánh mắt đi rồi chủ động hỏi, vì sao ông cụ lại mâu thuẫn với bác sĩ như vậy? Cũng trách chúng tôi, lúc ấy cha tôi bị phát tác bệnh nhồi máu não thì chúng tôi đều ở nước ngoài. Sau đó tìm một đám bác sĩ từ nước ngoài trở về, phẫu thuật thì rất thành công nhưng sau khi cha tôi tỉnh dậy lại phát hiện bản thân bị một đám. Cô ấy dừng lại một chút, dường như cảm thấy không tốt lắm nên lược bỏ qua, lúc sau thì vô cùng khó chịu với bác sĩ. Bên trong nước cũng không được, ban đầu thì có thể, cho tới khi người ta lộ ra đã từng ra nước ngoài du học để học hỏi kinh nghiệm thì ông ấy đuổi. Cô biết đấy, cha tôi đã dấn thân vào giới kinh doanh đã nhiều năm, có rất ít bác sĩ có thể trải qua 3 vòng kiểm tra của ông ấy. Tôi im lặng một lát, ông lão này còn chơi công tâm kế với bác sĩ. Bên trong nước cũng có rất nhiều bác sĩ ưu tú chưa từng du học, bọn họ thì sao? Sau khi đuổi đi mấy người thì nói thế nào cha tôi cũng không nghe nữa. Tôi không nhịn được mà cong cong khóe miệng nói, vậy tôi thử xem. Người phụ nữ cũng cười cười nói, tôi nhìn người rất chuẩn, tôi cảm thấy cô không tồi. Chờ đến khi chúng tôi đi ra ngoài,
Dáng vẻ ủ rũ cụp đuôi của người đàn ông làm sắc mặt Kỷ Vân Yên thay đổi lớn. Sau khi Cố Ngôn Lẫm liếc mắt nhìn tôi một cái xác định thì có chút kích động, như là nhìn thấy cây dụng tiền. Hắn bước nhanh đến rồi hỏi, cô Đàm, vợ của tôi có thể chữa bệnh cho ông Đàm không? Người phụ nữ nhướng mày nhìn tôi, vợ của anh? Đúng vậy, Nam Âm là vợ của tôi, chúng tôi là người một nhà. Tôi cười nhạo một tiếng nói, tôi nhớ rõ tôi đã khởi tố ly hôn, chúng ta không phải người một nhà, anh cùng cô Kỷ mới là người một nhà mà nhỉ? Người phụ nữ lập tức hiểu rõ, có chút không vui nói, nếu cô Nam là vợ anh thì vì sao anh lại đi theo cô Kỷ đưa vị bác sĩ Nam kia đến đây? Cố Ngôn Lẫm lập tức không biết nên trả lời như thế nào, anh cũng không thể nói bởi vì tôi cảm thấy vợ của tôi không có chút tài cán gì. Hơn nữa tôi là chó theo đuôi của Kỷ Vân Yên, cô ấy nói cái gì thì tôi nghe cái đó. Thấy người phụ nữ không vui, Cố Ngôn Lẫm lập tức quay sang nói chuyện với tôi, Nam Âm, anh muốn nói 2 câu với em. Tôi nghĩ rồi gật đầu nói, được thôi. Trong một góc, Cố Ngôn Lẫm thật sự nóng nảy, còn sốt ruột hơn khi biết tôi đóng băng tài sản đã công chứng, hắn đè thấp giọng rồi nói, em đừng gây chuyện nữa. Anh biết em có thể cứu ông Đàm, chỉ cần em tình nguyện nói chúng ta là người một nhà, khiến người nhà họ Đàm nhớ rõ thì em muốn cái gì cũng đều được. Tôi nhướng mày, cái gì cũng đều được. Đúng vậy. Hắn dùng sức gật đầu, dường như chắc chắn tôi rất yêu hắn nên nhất định sẽ mấy lời linh tinh như rời khỏi Kỷ Vân Yên rồi cùng sống thật tốt. Tôi muốn anh rời nhà với 2 bàn tay trắng, sau đó vĩnh viễn không được xuất hiện ở trước mặt tôi. Tôi cười, nhìn sắc mặt Cố Ngôn Lẫm dần dần trở nên khó coi. Em thật sự muốn ly hôn với anh. Đã có bao giờ tôi nói đùa chưa? Còn không phải ly hôn đơn thuần, mà là anh sẽ phải rời nhà với 2 bàn tay trắng. Nam Âm, cô đừng quá đáng quá. Cố Ngôn Lẫm lại bị tôi làm cho tức chết. Tôi quay đầu muốn rồi đi thì lại bị hắn nắm lấy, không được đi, nói chuyện với anh. Tôi cười lạnh một tiếng, khi tôi yêu anh thì anh không nói chuyện với tôi, khi tôi cần anh thì anh cũng không nói chuyện với tôi, hiện tại quay đầu thì lại muốn nói chuyện với tôi. Cố Ngôn Lẫm, anh còn không thấy rõ tình hình hiện tại sao? Anh có cái tư cách gì mà nói chuyện với tôi? Giọng điệu của tôi tăng thêm, chỉ liên tiếp vài câu châm chọc, lúc này Cố Ngôn Lẫm mới tỉnh táo lại, biết tôi không còn là Nam Âm luôn nghe lời hắn của ngày xưa nữa. Hắn kiềm chế tức giận, có phải anh đồng ý rời nhà với 2 bàn tay trắng thì em sẽ? Không, anh còn có quyền được chọn sao? Luật sư Cố. Tôi nhẹ liếc mắt một cái, có rất nhiều phương pháp nhưng mà đây là nhanh nhất, thật sự không được thì phương pháp chậm hơn thì cũng có thể. Tôi hất tay hắn ra rồi xoay người rời đi, chưa đi được 2 bước thì nghe thấy hắn nói một tiếng nói đồng ý. Tôi cũng không dừng lại, mà quay lại mở ra một phần mềm để hắn quét mặt ký tên trên đó. Tuy rằng thủ tục ly hôn rất chậm, nhưng mà trình tự xác định rời nhà với 2 bàn tay trắng thì lại rất nhanh. Cố Ngôn Lẫm biết tôi cố tình lên giá nhưng cũng không thể làm gì, chỉ có thể ký tên ấn dấu tay. Tôi nhìn thỏa thuận ở trên phần mềm đã có hiệu lực pháp luật thì vô cùng vui sướng, nhưng tôi biết cái mà tôi muốn không chỉ là những thứ này. Mấy tháng này, tôi là bác sĩ của ông Đàm, bị ông ấy đuổi đi đến 37 lần nhưng vẫn giữ dáng vẻ trung thành mà không chịu rời đi. Ông Đàm cũng đã đập hỏng 3 chiếc di động của tôi và phải bồi thường cho tôi 2 vạn nhân dân tệ. Tôi nói thẳng, nếu tức giận đến nỗi phát tác nhồi máu não thì tôi nhất định vẫn sẽ cứu sống được ông. Nhưng mà di chứng không phải là không kiểm soát được tay chân nữa mà chính là liệt nửa người. Đến lúc đó đừng nói đến sức lực mắng chửi người mà đến muốn đứng lên thôi cũng đã rất khó khăn rồi. Khi tôi còn ở Ngải Bác cũng đã gặp được qua không ít bệnh nhân không nghe lời bác sĩ, đừng nên coi họ là người bệnh mà dỗ dành mới là phương pháp trị liệu tốt nhất. Lúc trước có lẽ cũng đã có bác sĩ làm như thế này, chỉ là cuối cùng cũng không chịu được. Lại qua 1 tháng, ông Đàm thấy tôi biết chơi cờ, nấu cơm cũng rất ngon nên bắt đầu nói mấy câu với tôi. Tôi chơi cờ được 15 trận, tôi thua 14 trận thắng 1 trận. Có một lần duy nhất bởi vì thua mà tôi đã trực tiếp đẩy bàn cờ không chơi. Ông Đàm rất vui vẻ. Sau 3 tháng, giấy chứng nhận ly hôn cuối cùng cũng tới tay, tôi không nhịn được cho ông Đàm xem, hơn nữa nói cho ông ấy biết đây là nguyên nhân mà tôi đi chữa trị cho ông ấy. Sau đó, 3 ngày liên tiếp ông Đàm không chịu ăn đồ tôi nấu, đến ngày thứ 4 thì chọn mãn hán toàn tịch. Bởi vì một vài chuyện khác mà Cố Ngôn Lẫm đã bị người ta đập bảng hiệu văn phòng luật sư, Kỷ Vân Yên bị hắn phát hiện ra bộ mặt thật, hiện tại hai người vừa đăng ký kết hôn hôm trước hôm sau lại ầm ĩ ly hôn. Động tĩnh còn lớn hơn rất nhiều so với tôi lúc đó. Còn là chuyện gì, tôi không nói thì mọi người cũng đều hiểu. Không có nguồn lực của tôi, hắn chỉ là cái rắm. Người gặp việc vui thì tâm trạng sảng khoái, tôi quyết định trong vòng 1 năm mà ông Đàm không còn phát tác nữa thì tôi sẽ xuất ngoại đi du lịch. Cuối cùng bị ông Đàm chửi cho một trận nên lại phải đổi thành du lịch vòng quanh trong nước. Đã hơn 1 năm sau đó lại trở lại thành phố A lần nữa, tôi ngẫu nhiên gặp phải Kỷ Vân Yên. Cô ta bị mài đi nửa cái mạng mới vùng thoát khỏi Cố Ngôn Lẫm. Ở ác thì gặp ác. Lúc trước vì thư kiện cho cô ta mà Cố Ngôn Lẫm mất tới 1/2 gia sản để tặng ra ngoài,
Bây giờ cô ta như vậy thì cũng coi như là số phận. Bởi vì một lần lén nhận hối lộ bị phát hiện mà Cố Ngôn Lẫm đã bị hủy giấy phép luật sư, cả đời không được phép bước vào bên trong tòa án. Tuy rằng tôi không nghĩ tới hắn sẽ vì tiền mà làm ra loại chuyện này, nhưng cũng không thấy kinh ngạc. Rất nhanh lại truyền đến tin tức Cố Ngôn Lẫm bị phán tội xúi giục và phải vào tù 3 năm. Kỳ Vân Yên tái giá lần thứ 3 lại bị Tiểu Tam chọc tức đến nỗi sinh non phải cắt bỏ tử cung, cuối cùng cũng không còn khả năng làm mẹ. Tôi lại nhớ về những câu nói kia, nếu là báo ứng thì lúc này mới là báo ứng. Chuyện đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã nghe chuyện trên kênh Ngôn Tình Mỗi Ngày. Hẹn gặp lại bạn ở những câu chuyện tiếp theo.